hơn cái máy quanh. Cái này nó khoan ở số 1, nó còn số 2 nữa thì để mình soi chạy cái soi này ra rồi lát mình đổ qua số 2 cho tốc độ khá hơn. Cái này chậm hơn cái máy khoan pin luôn á. Giờ mình chạy ra kiểm tra chạy từ số 1 sang số nào. So sánh với lại mấy cái video